Vô dây IK của anh gì nó đưa Quynh đánh thử anh. K 2 chấm anh em. Rồi lại fishing chào tất cả mọi người nha. Nay chủ nhật em đi đánh dạo tiếp mọi người. Rồi mọi người theo chân em xem nay được thành quả gì không nha. Lên em ơi, con đầu tiên. Con trống 3 lạng à. Lúc này cá đớp mà cái máy quay nó bị lỏng dây anh em, quay không được. Dì này quýnh em đó anh em. Thấy đi ngon ghê luôn á. Sớm còn đây táp mà nó quay không được. Nó quay nó bị tắt không hay. Táp cái đẹp ghê luôn. Hồi lại nhìn lại mới thấy không quay. Ơi, vụt xuống cái gì anh em. Ồ. Cá này nè. Cho chạy. Rồi. Tổ sọ luôn. Con này cũng 3 lạng mấy anh em. Tiếp tục con thứ hai anh em ơi. Cô cá nha.
Thiệt tình ruột rồi, đóng nhẹ quá. Căng anh em. Lên một con mini. Má cá bự hơn hai con cá mình luôn. Ê, rồi vuột rồi. Không có. Cái nhỏ. Ừ. Lên hẹn anh em ơi. Máy cái máy quay không được. Máy nóng quá nó tắt luôn. Mưa quá trời luôn em ơi, mới vừa về tới nhà luôn. Quá trời mưa rồi. Báo cá chủ nhật anh em ơi. Thấy rồi em báo cá hôm nay đi được 4 con. Rồi tối qua được bịch này. Rồi có con chết rồi, có con ngẫm rồi anh em ơi. Được 7-8 con gì đó. Rồi ok anh em, hẹn anh em ở clip sau tiếp theo nha.